dài quá. Nó làm dài. Bí ẩn kia đã gọi, hai người lập tức tiến đến cửa hàng tiện lợi xin chiếc cam. Ngay khi nhìn thấy bóng hình quen thuộc trên cam, Hivu liền ngạc nhiên, đó chẳng phải là Han Chi Hun, cô gái luôn đi theo tên cho Tae Suk và cũng là cô gái đã giúp anh sống trở lại hay sao? Dù có biết trước được mọi việc trong tương lai nhưng có một số việc Hivu vẫn không thể thay đổi được chúng. Nam chính khi này vô tình xem được thông tin lão cho Tae Suk kết hợp với công ty ô tô Mize muốn phát triển trên toàn quốc. Sau khi suy nghĩ lại, Hivu liền bật cười. Mục đích của ông ta không phải là cuộc tổng tuyển cử mà là cuộc bầu cử tổng thống. Khi nam chính quyết định rời đi thì chợt nghe tin thời sự thông báo về một vụ giết người. Nghe thấy vụ án đó, biểu cảm của anh liền thay đổi. Chuyển cảnh đến một căn phòng đang tạo lại hiện trường vụ án. Các cảnh sát lôi một người đàn ông che kín mặt tới, bảo ông ta hãy diễn tả lại hành động trước đó đi. Người đàn ông nhìn vết máu dưới sàn nhà mà cánh tay run rẩy không thôi, dáng vẻ rất sợ hãi. Một lúc sau ông ta lại nói mình không có giết người. Các cảnh sát nghe thấy thì tỏ vẻ khó chịu. Không lẽ ông muốn thay đổi lời khai sao? Sau một hồi khi đi ra ngoài, giữa những tiếng mắng chửi của người dân thì con trai của ông ta đã chạy đến, nhưng bị cảnh sát ngăn lại. Lúc này nam chính lại đến tìm cậu trai, hỏi cậu có phải Park Sang Man không? Anh sẽ giúp bố cậu chứng minh mình vô tội. Khuyên cậu ta hãy đến trường học. Nam chính nhìn theo bóng lưng thầm nghĩ, vụ án này 10 năm sau mới tìm ra được thủ phạm, mong cậu ta có thể tin ở anh, hãy yên tâm mà học hành. Park Sang Man nghe lời Hivu, mặc kệ những lời bàn tán nói xấu sau lưng, đeo tai nghe bắt đầu tập trung học. Về phần nam chính sau đó liền tìm tới Yêu Sung nói cho hắn nghe về vụ án. Anh cũng nhận ra tà áo của người bố mặc ngày hôm đó, gợi ý cho ông ta những chi tiết về vụ án nhằm hướng dẫn ông ta. Không phụ lòng tin của Hivu, quả nhiên Yêu Chung đã dựa vào đó mà dễ dàng tra ra. Hóa ra hung thủ chính là người vợ. Cô ả đâm người chồng vì tài sản. Cô ta muốn có tài sản cùng chung sống với người tình của mình. Trùng hợp hôm đấy bố của Sang Man đến muốn đâm ông ta, nhưng sau một hồi suy nghĩ thì không ra tay. Cô ta ngay từ đầu đã có suy nghĩ muốn giết chồng mình, cũng sợ ông ta phát hiện mình ngoại tình nên không ra tay ngay hôm đó. Yêu Chung nhanh chóng phá giải được vụ án bởi vì sự việc vừa vặn như lời Hivu đã nói với hắn. Trước tiên hãy hù tên tình nhân trước, chắc chắn hắn đang giấu vũ khí mà người phụ nữ đó đã cầm ở đâu đó. Nghe nói địa điểm giấu đồ cũng có xu hướng đấy. Những người phạm tội lần đầu thường làm theo những gì được chiếu trong phim ảnh. Yêu Chung càng nghĩ về những lời nam chính nói lại hoài nghi. Rốt cuộc anh là gì vậy? Tối đó cuộc gặp mặt giữa ba người lại xảy ra. Yêu Chung thắc mắc hỏi tại sao Hivu lại biết những điều đó. Nam chính không trả lời, chỉ khiêm tốn nói qua loa. Nhưng thực ra đây là vụ án đầu tiên của anh khi làm công tố viên. Làm sao mà anh không biết rõ được chứ? Gia đình của Park Sang Man nhờ thế mà đã được đoàn tụ. Nhìn hình ảnh cậu trai trẻ, Hivu lại nhớ về chàng trai dành cả thanh xuân để tìm bằng chứng minh oan cho bố mình. Sau đó anh lại tới địa điểm thi đến cổ vũ cho Hanmi, chúc cô thi đại học thật tốt. Nhận được sự cổ vũ từ anh, Hanmi cũng chăm chỉ tập trung vào bài thi của mình. Kết quả thực sự đã được đền đáp. Hanmi và Sang Man đều đã có được kết quả thi tốt, nhưng ngay lúc đang vui sướng thì Hanmi bị bố gọi điện bắt đổi sang một ngành khác, trái với mong muốn của cô. Hanmi dù không thích nhưng không thể cãi lại bố mình. Tối đó cô đã hẹn nam chính ra ngoài nói chuyện. Hivu vì biết trước nên cũng cố gắng khuyên cô hãy vui vẻ. Về lại cửa hàng của bố mẹ, nam chính bất ngờ nhận được tin mình sẽ bị triệu tập đi nghĩa vụ. Vì chuyện này mà Kyuji và Minsu rất khó chịu. Chuyện lớn như thế mà giờ mới thông báo. Hivu không nói gì, chỉ mỉm cười đáp tỏ vẻ không sao. Sau đó liền tìm tới ông Jang Su thông báo. Đối với anh, ông như là một người thầy của mình vậy, người đã dẫn dắt và cho mình những lời khuyên cần thiết. Ngày nam chính phải đi nhập ngũ, bố mẹ rất quyến luyến nhưng không thể ngăn cản hay bảo anh đừng đi. Chào tạm biệt bố mẹ thì Hivu rời đi. Vừa ra cửa thì gặp Hia đứng chờ. Cô trách tại sao anh không nói với mình. Nam chính cũng thừa biết cô sẽ đi du học ở nước ngoài nhưng vẫn không chủ động lên tiếng. Hai người cứ thế mà cách xa nhau đến tận 7 năm sau. Giờ đây nam chính đã quay trở lại làm một vị công tố. Vừa đến chi nhánh Kim Sang gặp mặt vị trưởng công tố, nam chính đã tự giới thiệu và nói mình sẽ dắt ông về Seoul. Jin Suk Kyung nghe thấy điều này thì cánh tay chợt khựng lại một nhịp. Một công tố bị vứt bỏ không có danh phận như ông mà anh lại muốn mang về Seoul làm gì? Mọi người tại đây đều hoang mang tại sao một thủ khoa của học viện nhưng lại xin về đây làm. Nếu giỏi như vậy có thể làm tại Seoul cũng được mà sao lại xin về đây? Hai người cứ thế thảo luận với nhau rồi cười một cách khoái chí. Lúc này nam chính mở cửa bước vào cắt ngang cuộc trò chuyện. Người đàn ông đeo kính này tên là Min Guk, còn người đàn ông kia là người của viện kiểm sát địa phương. Đến nơi Hivu đã kêu ông ta tìm cho mình hồ sơ của tất cả vụ án gần đây. Chưa kịp làm thì bị người đàn ông kéo đi. Nhìn cách những người tay to mặt lớn bắt nạt vị trưởng công tố, nam chính đã ghim nó vào trong lòng. Lúc cả hai ngồi uống rượu, anh lại nhắc tới việc hãy lên Seoul làm việc với Suk Kyun. Anh biết ông là bị cấp trên ghét nên mới bị giáng chức chuyển xuống dưới đây. Suk Kyun tỏ vẻ không muốn nhưng Hivu thừa biết anh chỉ xin phép ông hãy cho mình tự do làm việc. Người ngoài nhìn vào sẽ thấy anh đến mất cả ngày nhìn có vẻ chả làm việc gì. Min Guk đang thoải mái vì công việc sẽ nhàn nhã thì đột nhiên nam chính ôm hai chồng giấy tờ thật nặng đến. Như hắn chỉnh lại tất cả những vụ án này, nhìn trong giấy tờ cao ngất, Min Guk trợn tròn mắt ngạc nhiên. Chưa hết, Hivu còn bắt ông ta phải làm xong trước khi tan làm. Ngoài ra anh còn muốn lật lại những vụ án có liên quan tới băng xã hội đen địa phương mà không ai dám đụng tới nữa. Min Guk cứ tưởng mình nghe nhầm, nhưng thấy thái độ thản nhiên dặn dò của nam chính thì bực bội cảm thán, đúng là điên thật. Lúc này nam chính đến chỗ của ông Jang Su hỏi thăm, trước đó anh đã gửi cậu Sang Man tới làm việc cho ông. Giờ đây nhìn mối quan hệ của hai người
liền rời đi như trước đó. Nhìn đống tài liệu đang được in ra dày cùng đi. Nam Trịnh khi này hẹn một cô gái đến nói chuyện. Cô gái xinh đẹp này không ai khác chính là người tối hôm qua. Vì cái bắt tay đó mà do Jin có được thông tin liên lạc của anh. Thấy anh có chuyện muốn nói liền đến đây xem thử. Hai người nói chuyện thì Hivu cũng nói cho cô biết thân phận của mình. Nhìn thấy tấm thẻ công tố viên Jin liền lên